Trong thế kỷ thứ 13, một cơn bão đang tụ lại trên những đồng bằng rộng lớn của châu Á. Đó là đế quốc Mông Cổ, một thế lực không giống bất kỳ thế lực nào mà thế giới từng thấy. Họ là một sức mạnh hùng mạnh, một làn sóng không thể cản phá. Những kỵ binh tài ba và các tướng lĩnh xuất sắc của họ đã chinh phục các vùng đất từ Thái Bình Dương đến trung tâm châu Âu. Các đế chế hùng mạnh, các triều đại cổ xưa và những vương quốc kiêu hãnh đều đã sụp đổ trước sức mạnh của họ. Không ai có thể chống lại họ. Dường như toàn thế giới đều định mệnh phải thuộc về sự cai trị của họ. Cái bóng đang lớn dần này sớm phủ lên vùng đất Đại Việt, Việt Nam yêu dấu của chúng ta. Mối đe dọa không còn xa xôi nữa, nó đã đến ngay trước cửa nhà chúng ta, thực tế và đáng sợ. Người Mông Cổ, những kẻ đã thành lập triều Đại Nguyên ở Trung Quốc, nhìn về phía Nam, họ thấy vùng đất của chúng ta, một cửa ngõ chiến lược đến Đông Nam Á, và họ muốn có nó. Câu hỏi trong tâm trí mọi người là một câu hỏi nặng nề. Làm thế nào quốc gia nhỏ bé của chúng ta có thể chống lại một kẻ thù khổng lồ như vậy? Sự tồn tại của văn hóa, độc lập và dân tộc chúng ta đang treo lơ lửng trong sự cân bằng bấp bênh. Triều đình nhà Trần rộn ràng với những lời thì thầm khẩn cấp và các cuộc thảo luận nghiêm trọng. Yêu cầu đầu tiên từ người Mông Cổ, cho phép quân đội khổng lồ của họ đi qua lãnh thổ của chúng ta để tấn công triều đại Nam Tống. Sự lựa chọn là bất khả thi, nhưng một sự lựa chọn phải được đưa ra. Đối mặt với mối đe dọa hiện hữu, các nhà lãnh đạo nhà Trần đã thể hiện sự khôn ngoan và sức mạnh đáng kinh ngạc. Họ biết rằng chỉ riêng một đội quân không thể thắng được cuộc chiến này. Chiến thắng sẽ đòi hỏi trái tim và tâm hồn của từng người trong vương quốc. Đại tướng huyền thoại Trần Quốc Tuấn đã trở thành hiện thân sống của tinh thần này. Ông không chỉ là một tướng lĩnh, ông là ngọn hải đăng của hy vọng và biểu tượng của sự đoàn kết dân tộc. Bản tuyên ngôn nổi tiếng của ông, Hịch tướng sĩ, không chỉ là một mệnh lệnh quân sự. Câu chuyện về Hội nghị Diên Hồng là một minh chứng mạnh mẽ cho điều này. Vua Trần Thánh Tông đã hỏi họ một câu hỏi đơn giản nhưng sâu sắc. Chúng ta nên đầu hàng hay chúng ta nên chiến đấu? Phản ứng là một tiếng gầm sấm sét, nhất trí, chiến đấu. Toàn bộ đất nước biến thành một pháo đài. Khi kẻ thù đến, họ tìm thấy những thành phố trống và những ngôi làng hoang vắng. Họ lấy thức ăn, gia súc và mọi thứ có giá trị, và rút lui vào núi rừng. Chiến lược tuyệt vời này đã từ chối cung cấp cho đội quân Mông Cổ khổng lồ những vật tư họ cần để sinh tồn. Những người lính, với dòng chữ sát thát xăm trên cánh tay, đã chiến đấu với lòng dũng cảm vô song ở tiền tuyến. Đây là một cuộc chiến tranh thực sự của nhân dân. Mối liên kết giữa quân đội và dân chúng là không thể phá vỡ. Con đường đến chiến thắng được lát bằng những khó khăn và hy sinh to lớn. Chúng ta không bao giờ được quên sự khủng khiếp và tàn phá mà các cuộc xâm lược Mông Nguyên mang đến cho đất nước chúng ta. Quân đội của họ rất lớn, lên đến hàng trăm nghìn người, một quy mô lực lượng gần như không thể tưởng tượng được. Thủ đô của chúng ta, Thăng Long, đã bị chiếm đóng và đốt cháy không phải một lần, mà là 3 lần riêng biệt. Hãy tưởng tượng sự tuyệt vọng khi thấy trái tim của đất nước bị lửa thiêu rụi. Quân đội của chúng ta luôn bị áp đảo về số lượng, thường phải đối mặt với kẻ thù gấp 5 hoặc thậm chí 10 lần. Các chiến binh Mông Cổ là những chuyên gia chiến đấu dày dạn kinh nghiệm, bậc thầy về chiến thuật kỵ binh và công thành. Ngược lại, lực lượng của chúng ta nhỏ hơn, một đội quân công dân chiến đấu để bảo vệ nhà của họ. Trong cuộc xâm lược thứ hai, tình hình nghiêm trọng, đến mức chính nhà vua cũng bày tỏ sự nghi ngờ. Phản ứng của đại tướng là một sự bất khuất huyền thoại. Bệ hạ, nếu muốn đầu hàng, xin hãy chặt đầu thần trước. Câu nói duy nhất này đã nắm bắt được ý chí bất khuất để chống cự, đã định nghĩa cuộc đấu tranh của chúng ta. Nhân dân đã chịu đựng rất nhiều khổ cực. Họ buộc phải bỏ nhà, ruộng đất và mộ phần tổ tiên. Họ sống như những kẻ chạy trốn trong chính đất nước của mình. Tuy nhiên, tinh thần của họ không bao giờ bị gãy. Sự đau khổ chung này đã tạo ra một mối liên kết bản sắc dân tộc mạnh mẽ hơn. Từ tro tàn của khó khăn, những chiến thắng huy hoàng đã được sinh ra. Mỗi cuộc kháng chiến trong 3 lần đều có những trận đánh quyết định riêng. Trong cuộc xâm lược thứ hai, lực lượng Mông Nguyên đã chiếm được thủ đô và phần lớn đồng bằng sông Hồng. Nhưng lực lượng của chúng ta, dưới sự lãnh đạo của tướng tài ba Trần Quang Khải và những người khác, đã phát động một loạt các cuộc phản công đáng kinh ngạc.
Những chiến thắng tại Hàm Tử và Chương Dương là những đòn sét đã phá vỡ sự kiểm soát của kẻ thù đối với những cảng quan trọng này. Tuy nhiên, chiến thắng huyền thoại nhất đã đến vào năm 1288 trong cuộc xâm lược thứ 3 và cuối cùng. Đây là trận Bạch Đằng, một kiệt tác chiến thuật quân sự đã làm thế giới kinh ngạc trong nhiều thế kỷ. Biết rằng hạm đội Mông Cổ sẽ phải rút lui qua con sông này, Trần Quốc Tuấn đã dàn dựng một cái bẫy tuyệt vời. Ông ra lệnh cho binh lính cắm những cọc gỗ khổng lồ có đầu sắt vào lòng sông, ẩn dưới thủy triều cao. Sau đó, ông sử dụng một hạm đội nhỏ hơn để dụ toàn bộ hải quân địch vào vùng giết chóc đã chuẩn bị này. Khi thủy triều rút, những chiến hạm Mông Cổ khổng lồ bị đâm thủng bởi các cọc gỗ, bị mắc kẹt và bất lực. Từ bờ sông và trên những chiếc thuyền nhỏ linh hoạt hơn, lực lượng của chúng ta đã phát động một cuộc tấn công tàn khốc, hạm đội từng hùng mạnh đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Đó là một thất bại thảm khốc cho người Mông Cổ và một chiến thắng đã bảo đảm độc lập của đất nước chúng ta trong nhiều thế kỷ tới. 3 chiến thắng trước đế quốc Mông Nguyên không chỉ là những chương tự hào trong sách sử, chúng là nền tảng của bản sắc dân tộc và nguồn tự hào sâu sắc, bền vững của chúng ta. Những chiến thắng này vang vọng qua thời gian, nhắc nhở mỗi người Việt Nam về sức mạnh đáng kinh ngạc nằm trong dân tộc chúng ta, đã đứng vững trước đế chế mạnh nhất trên trái đất ở đỉnh cao của nó, và đã đánh bại họ không phải một lần, mà là 3 lần. Đó là một thành tựu mà ít quốc gia có thể tự hào. Nó gửi một thông điệp rõ ràng đến thế giới và chính chúng ta. Tinh thần Việt Nam kiên cường, tháo vát và không bao giờ cúi đầu trước sự thống trị nước ngoài. Bài học cuối cùng từ thời đại anh hùng này là sức mạnh đáng kinh ngạc của sự đoàn kết. Đất nước chúng ta thắng vì mọi người, từ vua đến nông dân bình thường, đều được đoàn kết bởi một ý tưởng mạnh mẽ duy nhất, tình yêu đất nước và khao khát cháy bỏng được tự do. Di sản của những anh hùng như Trần Quốc Tuấn tiếp tục truyền cảm hứng cho chúng ta. Thiên tài chiến lược, lòng trung thành không lay chuyển và mối liên hệ sâu sắc với nhân dân đã đặt ra tiêu chuẩn cho lãnh đạo và lòng yêu nước. Câu chuyện của họ được kể cho con em chúng ta, không phải để tôn vinh chiến tranh, mà để ca ngợi những đức tính của lòng dũng cảm, trí tuệ. Họ là những người khổng lồ mà chúng ta đang đứng trên vai của họ ngày hôm nay. Khi chúng ta nhìn về tương lai, những bài học của quá khứ quan trọng hơn bao giờ hết. Tinh thần diên hồng và sự khéo léo của Bạch Đằng sống trong chúng ta. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng, sức mạnh lớn nhất của chúng ta là sự đoàn kết. Đó là một khẳng định mạnh mẽ rằng, miễn là chúng ta vẫn đoàn kết và trung thành với di sản của mình, đất nước Việt Nam sẽ tiếp tục đứng vững và độc lập, viết nên số phận của riêng mình mãi mãi.